Chào anh em đã đến với kênh Chiếc Bô Cổ Lãnh ha. Thì ngày hôm nay lại là em đây. Thì hôm nay em lên một số dòng Zippo đời xưa nha anh em. 7x, 6x, 5x, 5x, 6x, 7x ha. Hàng này là do số lượng còn tồn nhiều quá nên là em thanh lý nha anh em. Giá rẻ ha. Cho anh em mình chăm thuốc, sưu tầm cũng được. Anh em nào có thích thì cứ liên hệ trực tiếp số điện thoại ở đây. Số này số 9 của em ha, em sẽ ảnh chi tiết hơn cho anh em nha. Anh em yêu thích thì cứ liên hệ trực tiếp với em ha. Số đó là số 9 luôn. Đầu tiên lên một con container khác ăn mòn ghiên hãng Service Only Product. Cái này tiếng Anh ha. Có cấn nha anh em. Cấn nắp ha. Con này là 1-73 1973. Bản lề zin nha anh em. Cái này là phần này là nó bị mòn ha. Nó bị phôi phai chrome. Phôi phai chrome. 72. Ruột 7x chuẩn đời. Ruột 7x chuẩn đời. Ruột zin nguyên bản. Chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa luôn. Bất bột. Bánh xe bán nha anh em. Con này bánh xe bán ha. Mọi thuốc là vô tư. Buồng đốt này hơi cấn tí. Anh em nào chốt em chỉnh buồng đốt lại. Cốt đồng mạ chrome khắc ăn mòn. Chủ đề container ha. Chiều 2 73. Thanh lý cho anh em chăm thuốc ha. Do là nhiều quá không có chỗ để. Số lượng em còn rất là nhiều nha anh em. Chiều 2. Tiếp theo một con container. Container xe là xe đông lạnh nha anh em, các căn mòn ghiên hãng nha. Con này đúng ra là các căn mòn đủ sơn á, nhưng mà lớp sơn nó phôi phai rồi. Dăm nắp ha. Hàng xưa thì dăm nắp này là chuyện bình thường nha anh em. Lề ghim. Dăm ha, dăm không đáng kể ha. 75 975. Con này tổng thể còn khá đẹp ha. Cốt lề hơi lỏng, anh em nào chốt em thay cốt lề cho anh em ha. Cứng cáp lại. Cốt lề hơi lỏng nha anh em. G ha. Giờ giúp bộ xưa ha. Ruột 7x chuẩn đời. Chuẩn đời, chuẩn giai đoạn nha anh em. Ruột zin nguyên bản. Chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa luôn. Bất bột có tới 79 nha anh em. Bánh xe bán. Zin nguyên bản. Cốt đồng mạ chrome. Cứng cáp ha. Triệu tư. Tiếp theo một con khắc ăn mòn. Chủ đề quả cầu. Trái đất. Có dăm ha. Có dăm có té. Dăm nắp ha. Đây ha. Này dăm không đáng kể nha anh em, đừng có sợ lũng nha, không có lũng được đâu. 72 2 tấn. 972 ha. Mặt chrome khá đẹp ha. Ruột 7x chuẩn đời. Ruột khá đẹp nha anh em. Con này ruột khá đẹp ha. Ruột đẹp. Cái hầm này là hàng lỗi hãng nha anh em. Hầm hàng thấp ha. Hầm thấp. Không có sửa được nha. Nhưng cái này nó hàng chì nên là không có sửa được ha. Nó để vậy thì mình xài vô tư thôi, không có gì hết. Bất bột. Ruột đẹp. Hầm thấp. Hầm này lỗi hãng ha.
zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa. Cốt đồng mạ chrome, chủ đề quả cầu. Ngàn 3 triệu 3. Tiếp theo một con mạ chrome các ăn mòn đổ sơn Chicago gì nè. Này ở dăm đây nha anh em. Cái dăm nắp ha. Dăm cái thân ha. Nắp dăm. Có dăm luôn ha, không đáng kể. 2.65. Bắt 2517191. Mặt sau có xước ha. Xước nha anh em. 65. Ủa 64. Ruột bát chuẩn đời. Ruột bát chuẩn đời. Ruột zin nguyên bản. Cái tán này là do chủ cũ người ta phá nha anh em. Tán là tán zin ha. Chủ cũ người ta phá nha. Anh em nào không thích thay tán báo em thay luôn. Thay lại thì nó mất zin. Ruột zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa. Lưỡi gà, lá lúa, tim bột ha. Mấy con này bánh xe bán thì khỏi bàn luôn. Cốt đồng mạ chrome. Cốt đồng mạ chrome ruột bát chuẩn đời. 64. Còn rất là cứng cáp ha. Triệu 4 50. Con số 4. Triệu 4 50. 64 nha anh em. Tiếp theo một con khắc ăn mòn hai mặt. Đúng rồi, con này hai mặt. Mặt trước là CI gì đó, mặt sau là cốp tôm gì nè ha. Lớp rơm có phôi phai. Heo 5 tháng ha. Cấn nhẹ ha. Dăm nắp. Con này 5 gạch đứng 769 nha anh em. 1969. 1969 khắc hai mặt ha. Nguyên zin. Cục 6X chuẩn đời. Cục 68. 68 69 ha. Cục zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa. Lưỡi gà lá lúa tim bột. Dòng này bánh xe bán thì anh em khỏi bàn rồi. Bánh xe bán ha. Mồi thuốc là bao luôn. Cốt đồng mạ chrome. Khắc ăn mòn hai mà. Con này còn rất cứng cáp nha nè. 69. Triệu 4. Do mấy này bệnh quá nha anh em. Hàng xưa mà giá 1 triệu mấy là anh em chơi là vô tư rồi. Tiếp theo một con khắc ăn mòn zin hãng nha anh em. Có dăm nắp ha. Cốt zin té ha, cấn không đáng kể nha. Một gạch đứng 73. 73 chữ xéo nha anh em. 973 ơi. 1973 rất đẹp ha. Cứng cáp. Ruột 7X chuẩn đời. Cục zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa luôn. Cái ruột này còn rất đẹp nha anh em. Lưỡi gà thì nó lên tan theo thời gian thôi, nhưng mà vẫn còn cứng nha. Lưỡi gà này anh em nào thích đánh sáng thì em đánh sáng lên cho anh em. Bánh xe bán, ruột còn rất đẹp ha. Hàng rất đẹp nha anh em. Bất bột ha. Con này 73, bất bột tới 79 là hết nha anh em. Bất bột này là bất kiên hãng ha. Cốt đồng mạ chrome. Bất bột này nó đi theo cái zip nha anh em. Nhiều khi còn một khúc khoảng chừng 5-6 phân thì em cũng để luôn ha. Chỉ khi ngắn quá 1-2 phân thì mới bỏ thôi ha.
1.350.000. Con số 6 1.350.000 ha. Tiếp theo một con số 7 khắc ăn mòn, chủ đề Hendrickson. Chủ đề này chủ đề gì em cũng không biết luôn nha anh em. Anh em thông cảm ha. Tiếng Anh em thì hạn hẹp nha. Con này dăm nhiều nha. Dăm ha. Dăm nắp ha. Con này một gạch đứng 73 luôn nha anh em. Một gạch đứng 73. Chữ xéo một gạch đứng 73. Con này đắp nó hơi chề. Ruột zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa luôn. Bất bột. Lưỡi gà bán, lưỡi gà còn cứng nha. Mấy con này anh em xài thì vô tư rồi. Bất bột ha. Bánh xe còn bán nha, bánh xe đẹp ha. Cốt đồng macro. Ruột 7X chuẩn đời 1973. Con này bán giá 1 triệu thôi. Hơi cấn anh em về chăm thuốc thôi. Con số 7 1 triệu. Tiếp theo một con trơn, rơm xước trơn, cấn ha, cấn nhẹ ha, nắp dầm ha, cấn ha, có cấn. 73 luôn, 1973. Để trơn thích hợp cho anh em thích dán emblem. Em nào chốt em tặng cho anh em một cái emblem quân sự về anh em dán vô nha. Mà nói trước á thì emblem hay em soạn ra được, còn cái gì em tặng cái đó nha anh em. Chứ nhiều khi anh em đòi thủy quân lục chiến cái gì nhiều khi em không có quân sự, ví dụ như phòng không đồ này kia thì ok ha. Em soạn ra có em tặng cho anh em về dán lên chơi. Ruột 7X chuẩn đời, ruột zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ sửa chữa. Có những con á em lên á nó còn dơ thì anh em chốt em muốn vệ sinh thì em vệ sinh cho anh em ha. Bánh xe bán tim bột, ruột zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa luôn. Cốt đồng mạ chrome, bản blend trơn nha. Anh em thích độ emblem nó báo em ha. Tặng một cái emblem cho anh em mình dán vô, còn thích. Còn không thì muốn em dán giùm luôn cho. Cái này bán 1,2 triệu đi. Ôi số 8 chứ. Bán 1,2 triệu cho anh em về chơi chăm thuốc. Tiếp theo một con sọc vua huyền thoại, xả chrome, ô xăm tên bị dâm ha. Ô xăm tên chủ cũ lấy gì chọt lên. Cái con này chưa xăm cho anh em. À có vẽ nha, có vẽ bằng tay chữ A nè ha. Vẽ bằng tay không đáng kể. Này anh em thích lấy máy đánh ra hết trơn rồi. Nhưng mà sợ nó mỏng vỏ nên anh em không có đánh ha. Con này xả rơm vỏ còn rất dày nha anh em. Sọc vua huyền thoại, con này là không cấn bóp luôn nha. Xả rơm không cấn bóp ha. Bản lề 5 chấu mập nha anh em. Bản lề 5 chấu mập ha. 3 hàng chữ 4950 ha. Con này là 50, 1950 nha anh em. Không cấn bóp nha. Con này chăm thuốc thì ok rồi. Này lấy máy đánh ra được nhưng mà sợ nó mỏng vỏ uổng, nên là bán cho anh em chăm thuốc ha. Rất đẹp. Con này không cấn bóp ha, chỉ có ô xăm tên nó bị quẹt ha. Quẹt với cái xước một vòng đi đó. Ruột bát chuẩn đời 2032-695. Ruột thép, ruột zin nguyên bản, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa nha anh em. Giờ anh em hỏi em cái tán này tại sao có cái quần, thì hàng thủ công hồi xưa là đa phần nó có nha anh em. Đây cái bánh xe sổ chỉ á, anh em nhìn vô trong nó sẽ có một cái vòng ở trong nữa. Tức nghĩa là bánh xe này nó sẽ có một cái lỗi nữa nha anh em. Anh em nào chuyên chơi dòng xưa anh em sẽ để ý, anh em sẽ thấy ha.
chỉ có thợ tụi em thì hay thay, tụi em mới thấy thôi, mới biết thôi, mới tháo ra mới biết. Đây anh em nhìn kỹ, ở trong sẽ có một cái quần bánh xe nhỏ ở trong ha, như là cái này nó chỉ chạy vòng ngoài thôi, trong nó có một cái lỗi nữa để đưa sợi chỉ qua, thì bánh xe đó mới là bánh xe zin nha anh em. Còn thì bây giờ cái độ công nghệ thì nó thay ra thì anh em đây nè, đó, anh em thấy có lỗi trong không? Ở trong nó có cái lỗi nữa ha. Đó thì bánh xe sỏi chỉ gì đó như vậy nha anh em, chứ không phải là cái bánh xe đặc như cái bánh xe bình thường đời số mình, đời La Mã mình sau này ha. Một zin nguyên bản nha anh em, chưa qua thay thế bất kỳ một sửa chữa. Lưỡi gà gù, tim bột, bánh xe sỏi chỉ 40, cốt đồng, ruột thép 1950 nha anh em, ruột 3 chữ luôn ha. Zin nguyên bản, bánh xe bán. Con này mồi thuốc là vô tư nha, bánh xe dày là mồi thuốc vô tư nha anh em. Bánh xe đánh lửa là bao ha, 1950. Cốt đồng, vỏ đồng, xả rơm còn rất dày nha anh em, bản lề 5 chấu mập ha. 1.950. Thanh lý 1.950. Con số 9. Một 1.950. Rồi em giới thiệu xong một số dòng Zippo ha, đời xưa cho anh em mình sưu tầm và chăm thuốc ha. Anh em nào có thích thì cứ liên hệ trực tiếp với em nha. Số điện thoại Zalo có để ha. Ở đây anh em có thể kết bạn, em sẽ gạch chi tiết hơn cho anh em ha. Anh em xem kênh với thấy hay cái em xin một like, đăng ký ủng hộ Anh em nào cần tư vấn đời xưa cứ liên hệ trực tiếp Zalo em tư vấn nha. Cảm ơn anh em.